Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn con roi Psychotit. Đây là con roi đời cũ các bạn nhé. Thì đời cũ thì vẫn của hãng Tomy. Con roi này đợt đấy là chưa hợp tác với lại Takara các bạn ạ. Nhưng các bạn nhìn hãng này, vẫn ở đây vẫn nhãn thì vẫn là của Tomy thôi. Mã của nó số 18 các bạn nhé. Roi series số 18 Psychotit. Ok, thì bây giờ mình sẽ mở hộp và lắp cho các bạn xem nha. Thì về hình dáng bên ngoài của nó thì khá giống với con Captor các bạn ạ. Captor con roi này thì nó cũng chạy cót thôi các bạn. Đây, như quen thuộc là có thằng lười các bạn này, cộng với lại căng nút. Thì cái này thì con này vẫn phải cắt các bạn nhé. Đây là bộ cót của nó các bạn. Cót khá mạnh các bạn ạ. Ok, đi kèm là một loạt hướng dẫn các bạn này. Đây là giới thiệu một cái đồ chơi khác của hãng này các bạn ạ, không có gì. Ok, đi kèm với nó là các bạn có thể thấy ở đây là các cái series các bạn này. Đây, RZ01 Gozulat này, RZ007 Seal Lager này, rất nhiều con ở đây các bạn ạ. Red Horn này, con này mình cũng khá là thích nhưng mà mình chưa mua được các bạn nhé. Wow, đây cái nói là series các bạn ạ. Ok, giờ mình sẽ chuyển qua tờ giấy hướng dẫn này. Đây chắc là cái tờ hướng dẫn ráp của nó các bạn ạ. Hướng dẫn ráp rất là đơn giản thôi. Đây là các cái chân của nó các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ phải cắt ra thôi, cắt chân ra.
Ok các bạn, như vậy là mình đã hoàn thành rồi các bạn ạ. Nhìn khá giống con captor các bạn ạ. Nhưng mà con này thì mình thấy nó đẹp hơn. Mình thích cái màu sắc. Ok, để mình lấy con captor cho các bạn so sánh nha. Ok, đây các bạn nha, là hai con. Con này là Psychotis các bạn nhé, con này là Captor. Cái chân của nó khá là giống nhau các bạn ạ, không khác một tí gì luôn. Đó. Còn con Captor này nhìn to hơn các bạn nhé. Con này nhìn to hơn một chút này. Nhưng mà mình thích cái màu của con Captor này hơn này, cơ khí nó đẹp hơn. Ok, bây giờ mình sẽ chạy thử để các bạn xem nhá. Con này khi chạy thì cái cánh của nó sẽ như kiểu bay các bạn nhé. Đó, các bạn nhìn thấy cánh của nó chưa? Nhìn đẹp hơn hẳn con đó, các bạn nhìn thấy không? Thiết kế của các cái con roi cũ thật là tuyệt vời các bạn ạ. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Khi chạy thì cái cánh của nó mở ra xong rồi khép lại. Bên trong kết hợp thằng người ở đây này. Ok, bây giờ mình sẽ quay gần cho các bạn xem nhé.
các bạn. Ok các bạn, như vậy là hôm nay mình đã giới thiệu cho các bạn con Psychotit. Mình cũng xin dừng video ở đây nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, đừng quên like, subscribe để ủng hộ kênh nhé. Thân ái chào các bạn.